Đại thắng Scotland, đội tuyển Đức thiết lập nhiều kỷ lục của Euro. Rạng sáng nay, đội tuyển Đức đã vùi dập Scotland 5-1, tạo đà cho chiến dịch chinh phục chức vô địch Euro 2024 trên sân nhà. Không chỉ thắng, họ còn tạo nên nhiều kỷ lục đáng kể. Đầu tiên, với tỷ số 5-1, Đức đã thiết lập nên trận khai mạc chênh lệch nhất lịch sử Euro. Trước kia, cách biệt lớn nhất chỉ là 3 bàn khi Italia vùi dập Thổ Nhĩ Kỳ ở ngày mở đầu Euro 2020. Nhưng chỉ sau một vòng chung kết, kỷ lục đã bị phá vỡ. Với tỷ số 5-1, Đức cũng có trận thắng tưng bừng nhất trong lịch sử tham dự giải vô địch châu Âu. Nhưng trận đấu rạng sáng nay chưa phải màn đụng độ có nhiều bàn thắng nhất ở ngày khai mạc Euro. Đó là trận Nam Tư đánh bại Pháp 5-1 tại kỳ tổ chức đầu tiên vào năm 1960. Khi ấy, Pháp đã liên tiếp ghi bàn để dẫn đối thủ 4-3 đến những phút cuối. Nhưng cú đúp trong vẻn vẹn 2 phút của Djokovic đã giúp Nam Tư giành chiến thắng không tưởng. Ngược lại với Đức là nỗi thất vọng của Scotland, đội tuyển này vừa hứng chịu thất bại đậm nhất lịch sử Euro. Nếu tính cả World Cup thì là trận thua thứ hai sau thảm bại 0-7 tại Cúp Thế giới 1954. Nghĩa là 70 năm qua, Scotland đã không thua đậm như thế ở các giải lớn. Chưa dừng lại ở đó, Scotland vừa trải qua trận đầu tiên sau 32 năm không sút được quả nào. Tại Euro 1992, họ từng sở hữu những thống kê như sút không, ghi bàn không ở trận đấu với Hà Lan. Năm nay, mọi thứ tương tự nhưng Scotland vẫn ghi được một bàn nhờ pha phản lưới của Rudiger. Nhờ bàn mở tỷ số, Florian Wirtz đã trở thành cầu thủ trẻ nhất ghi bàn cho Đức ở Euro. Anh cán cột mốc này khi 21 tuổi 42 ngày. Wirtz cũng là cầu thủ trẻ nhất ghi bàn thắng đầu tiên một kỳ Euro. Với Florian Wirtz, 21 tuổi 42 ngày và Jaume Musiala, 21 tuổi 109 ngày. Đức là đội tuyển đầu tiên trong lịch sử có 2 cầu thủ U21 cùng ghi bàn trong một trận đấu ở Euro. Khoảnh khắc lần đầu xuất hiện trong lịch sử Euro. Huấn luyện viên Julian Nagelsmann và thủ thành Manuel Neuer tạo nên sự kiện lần đầu diễn ra tại các kỳ Euro. Theo Mr. Chip, trận Đức gặp Scotland là lần đầu tiên trong lịch sử một huấn luyện viên tung một cầu thủ lớn tuổi hơn mình vào sân ở một kỳ Euro. Vào thời điểm trận đấu tại Allianz Arena diễn ra, huấn luyện viên Nagelsmann 36 tuổi, trong khi Manuel Neuer đã 38 tuổi. Neuer đã có 15 năm phục vụ tuyển Đức. Đây là lần thứ 4 anh cùng tuyển quốc gia tham dự Euro, đó là chưa kể 4 kỳ World Cup. Trong khi đó, đây mới là giải đấu lớn ở cấp tuyển đầu tiên trong sự nghiệp của huấn luyện viên Nagelsmann. Tôi không rõ ai chỉ đạo ai, một phán bình luận. Neuer là cầu thủ chuyên nghiệp, có lẽ anh ấy sẽ tôn trọng huấn luyện viên. Phán thứ hai nhận xét, khoảnh khắc nhìn có vẻ bình thường nhưng lại rất đặc biệt, một cổ động viên cho biết. Trước Scotland, Neuer có ngày thi đấu nhàn hạ. Anh suýt chút nữa đã có thêm một trận giữ sạch lưới cho tuyển Đức nếu không có pha đánh đầu với lưới nhà của Antonio Rudiger. Chung cuộc, Diamond Cup vẫn thắng 5-1 trong ngày ra quân. Đây cũng là trận thắng đậm nhất của Đức trong lịch sử dự Euro. Trả lời phỏng vấn sau trận, huấn luyện viên Nagelsmann cho biết: "Tôi không muốn dành lời khen cho cá nhân nào. Tất cả cầu thủ của tôi đều xứng đáng khoác áo tuyển Đức. Không chỉ làm tốt nhiệm vụ được giao, các cầu thủ còn hỗ trợ cho những người bên cạnh. Chúng tôi là một tập thể gắn kết. Người hâm mộ có lẽ đã tin tưởng chúng tôi hơn một chút." Ở lượt tiếp theo vào ngày 19 tháng 6, Đức sẽ gặp Hungary, trong khi Scotland chạm trán Thụy Sĩ.